Đây là anh Minh. Anh Minh khỏe mạnh, có sức khỏe tốt và cảm thấy khỏe. Chào anh Minh. Xin chào. Nhưng mà chuyện gì sẽ xảy ra nếu anh Minh không cảm thấy khỏe? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu anh Minh bị bệnh hoặc là bị tai nạn và không tự nói chuyện được? Ai sẽ nói thay cho anh Minh? Ồ, tôi không biết. Anh Minh đừng lo. Nếu anh sắp đặt trước thì anh có thể tự nói cho mình được. Được không? Tôi làm bằng cách nào? Anh cần suy nghĩ, nói chuyện với bạn bè và gia đình của mình và viết xuống những quyết định của mình. Nhưng tại sao tôi lại làm như vậy? Như vậy là tôi muốn tới số. Nghĩ về những chuyện xấu xảy ra có thể khó khăn, nhưng mà buồn thay con người ta có bệnh hoạn và tai nạn vẫn xảy ra. 1 trong 6 người Úc sẽ bị đột quỵ. Cứ mỗi 6 phút đồng hồ thì có một người bị chẩn đoán là mất trí nhớ. Và khoảng 20% số người thành niên bị ảnh hưởng một dạng nào đó của chứng rối loạn tâm thần vào mỗi năm. Và đến một lúc nào đó trong cuộc đời của anh thì anh có thể sẽ cần phải có một người quyết định cho anh khi anh không tự mình quyết định được. Ồ, thật sao? Và anh Minh, đó có thể là cơ hội cuối cùng để anh có thể có tiếng nói của mình. Và việc anh biết mình muốn gì có thể giúp gia đình anh thực hiện các quyết định khó khăn. Ồ, tôi muốn làm mọi chuyện dễ dàng cho gia đình tôi. Rủi có chuyện gì khủng khiếp xảy ra. Vậy những chuyện gì tôi có thể quyết định bây giờ được? Anh có thể quyết định về tài chính của mình, việc chữa trị y tế cho anh, các sắp đặt cho cuộc sống và chăm sóc gia đình, giải quyết thế nào cho tiền bạc và tài sản của anh. Và nếu điều xấu nhất có xảy ra thì anh có thể quyết định mình có muốn làm người hiến bộ phận hay là các mô tế bào không. Nhưng mà gia đình tôi biết tôi muốn gì rồi. Họ biết rồi hả? Anh có chắc không? Anh có bàn về chuyện khi anh cần phải gắn máy thở thì sao không? Hoặc khi anh bị mất trí và không thể tự quyết định cho mình thì sao? Ồ không. Phải bảo đảm là anh nói chuyện với họ, cho họ biết anh muốn gì. Rồi anh sẽ được thanh thản đầu óc, biết là những giá trị, niềm tin và chọn lựa của mình được thực hiện. Ok. Vậy thì tất cả những chuyện sắp đặt trước này phải làm như thế nào? Có 4 chuyện anh cần suy nghĩ. Ủy quyền dài hạn, sắp đặt chăm sóc theo nguyện vọng, di chúc của anh, hiến bộ phận và các mô tế bào. Nghe coi bộ tôi có nhiều chuyện để suy nghĩ. Thật ra thì không có nhiều như anh nghĩ, vì những chuyện này không ít thì nhiều có liên quan với nhau. Hãy xem xét từng chuyện một nha. Ủy quyền dài hạn cho phép anh sắp đặt những quyết định anh muốn thực hiện về các vấn đề tài chính và pháp lý của mình và chỉ định một người nào đó điều hành những quyết định đó khi anh không thể thực hiện được. Sắp đặt chăm sóc theo nguyện vọng cho phép anh sắp đặt những quyết định về việc chăm sóc sức khỏe, ăn ở và cách sống của mình và chỉ định một người nào đó thực hiện những quyết định đó thay cho anh. Di chúc cho phép anh nói rõ anh muốn giải quyết như thế nào đối với tài sản, sở hữu và tiền bạc của anh trong trường hợp anh chết đi. Việc đăng ký làm người hiến bộ phận và mô tế bào có thể giúp làm giàu cuộc sống của 10 người. Quan trọng là anh phải đăng ký qua Donate Life để đảm bảo quyết định của anh về việc hiến bộ phận và mô tế bào được thực hiện. Quan trọng là phải luôn cập nhật những hồ sơ này để chúng luôn nói rõ những chọn lựa của anh, vì những chọn lựa đó có thể thay đổi. Thật có nhiều chuyện để nhớ quá. Chắc tôi phải viết xuống tất cả những chuyện này. Đừng lo anh Minh, tất cả những điều anh muốn biết về ủy quyền dài hạn, sắp đặt chăm sóc theo nguyện vọng, làm di chúc, việc hiến bộ phận và các mô tế bào đều có thể truy cập tại trang mạng của Bộ Y tế Nam Úc. Ok, vậy thì dễ nhớ quá. Coi bộ tôi có một số chuyện để suy nghĩ và sắp đặt trước phải làm.